Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu trailer tập 36 tuyệt thế đường môn 2 là hình ảnh chiến đội Sử Lai Khắc tiến ra sân thi đấu trong sự hò reo của tất cả mọi người. Lần này, đối thủ của bọn họ trong vòng thi đấu đoàn đội chính là Học viện Thiên Linh. Đây được xem là một trong số những đội tạo nên tiếng vang lớn trong vòng đấu loại của mùa giải này, bởi tuyển thủ của bọn họ có tới 4 hồn tông và 1 hồn vương. Đặc biệt là theo như Chu Y đã nghiên cứu trước đó, thì Học viện Thiên Linh nổi tiếng với chiến thuật thi đấu mang tên băng hỏa song khống thiên kíp mâu. Trong lúc hai đội tiến ra sàn đấu thì Tiếu Hồng Trần và Mộng Hồng Trần ở tại phòng nghỉ ngơi của Học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia đang không ngừng bàn tán về trận chiến này. Rõ ràng, thực lực của Học viện Thiên Linh không hề yếu, nhưng đội dự bị bên phía Sử Lai Khắc lại rất thần bí, bởi thế kết cục trận đấu rất khó đoán. Lúc này, dưới sàn đấu, hai đội đã tập trung đông đủ. Trọng tài thấy vậy cũng liền hô lên 2 tiếng bắt đầu. Các tuyển thủ đều phóng xuất ra vũ hồn của mình. Hoắc Vũ Hạo vẫn đứng khoanh tay trước ngực, Phương Đông và Tiêu Tiêu đứng hai bên, cả ba không có ý định hành động. Hơn nữa, hồn hoàn của cả hai đều là 6 cái. Hiển nhiên, số lượng hồn hoàn là cách đơn giản nhất để phân rõ thực lực. Sau khi hai đội phóng thích ra vũ hồn, bên phía Học viện Thiên Linh liền không khỏi run rẩy. Trong lúc ấy thì Bối Bối, từ Tam Thạch sang Nam Nam và Hòa Thái Đầu đã bắt đầu hành động, 4 người đều phóng thích ra 4 hồn hoàn. Bối Bối dẫn đầu cả nhóm, từ Tam Thạch đi bên cạnh, còn Giang Nam Nam tăng tốc biến mất trên sàn đấu, nhưng thật ra nàng chỉ nấp phía sau lưng Bối Bối mà thôi. Hòa Thái Đầu đi ở phía sau 3 người nhưng tốc độ không kém, trên tay hắn liên tục hoàn thiện lắp đặt hồn đạo khí. Đến lúc này, 3 người Hoắc Vũ Hạo mới từ từ tiến về phía trước. Có thể thấy, nhìn theo cách nào thì đội hình của Sử Lai Khắc cũng đều rất loạn, dường như không có sự liên kết giữa các thành viên học viện mạnh nhất nghìn năm qua lúc này, giống như mạnh ai nấy lo vậy. Phía đối diện, bên phía Học viện Thiên Linh đã phóng thích ra băng xương long phong quyển, một luồng lốc xoáy khổng lồ đem theo khí thế kinh khủng, nháy mắt đã tới trước mặt đám người Hoắc Vũ Hạo. Thấy công kích đang đánh tới trước mặt, 4 người Bối Bối đều làm ra dáng vẻ ngu ngơ, không biết chuyện gì đang xảy ra. Bấy giờ, có thể thấy rõ vị hoàng đế ngồi xem trên hoàng thành cũng phải nín thở quan sát. Chẳng lẽ Học viện Sử Lai Khắc vừa ra thi đấu liền bị đả thương sao? Uy lực của kỹ năng lợi hại này có lẽ đã đạt đến cấp bậc hồn vương mới có thể đón đỡ. Dựa vào khí thế của luồng lốc xoáy kia tản ra, Hoắc Vũ Hạo đoán rằng đối thủ của đội đối phương nhất định có hồn cốt mới có thể phóng thích ra uy áp mạnh mẽ đến vậy. Trong lúc toàn bộ khán giả đều cho rằng luồng lốc xoáy kia đã khống chế toàn bộ thành viên của Học viện Sử Lai Khắc, thì đúng lúc này băng xương long phong quyển bất ngờ ngưng động lại. Nương theo đó, một màu đỏ từ từ khuếch tán ra rồi bao trùm khắp sàn đấu. Rốt cuộc, khoảnh khắc mong chờ nhất của mọi người cũng đến. 6 hồn hoàng 10 vạn năm của Hoắc Vũ Hạo chính thức bùng nổ, mang theo uy áp cực kỳ kinh khủng, đè ép toàn bộ tuyển thủ của Học viện Thiên Linh. Lợi dụng thời cơ đó, hai luồng sáng màu tím ánh kim không hề có dấu hiệu gì báo trước mà vụt sáng từ khóe mắt Hoắc Vũ Hạo vọt ra. Tinh thần tam chắc cộng với linh hồn trùng kích tạo nên một tổ hợp hồn kỹ hoàn mỹ, khiến bất cứ ai lần đầu đối mặt nó đều khó mà tránh được. Nhân lúc ấy, một tiếng nổ lớn ầm ầm vang lên, Bối Bối và Từ Tam Thạch đồng thời quát lên một tiếng, tốc độ vốn bị băng phong ảnh hưởng mà chậm lại, nay lại tăng lên. Hòa Thái Đầu thì đã hoàn tất thủ tục lắp ráp, cả người lúc này như một pháo đài kiên cố bắt đầu bắn đạn pháo về phía đám người của Học viện Thiên Linh. Từ khi Hòa Thái Đầu lắp ráp hồn đạo pháo đài đến khi sử dụng chỉ tốn 3 giây, tốc độ này khiến Học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia hồn đạo sư đang ngồi xem bên dưới cũng phải khiếp sợ đứng bật dậy. Đúng lúc này, một bóng người cao giáo lặng lẽ xuất hiện phía sau chủ khống của Học viện Thiên Linh, khiến hắn đột nhiên bay lên văng khỏi sàn đấu. Người ra tay là Giang Nam Nam, hồn kỹ thứ 2 khống chế trọng lực và hồn kỹ thứ nhất yêu cung đã triệt để phát huy ra công dụng tuyệt vời của nó. Thế vậy, An lãnh dạ bên phía Học viện Thiên Linh vội tiến lên phía trước phóng ra vũ hồn băng xương hùng của mình. Thế nhưng đúng lúc này, một giọng nói trầm thấp vang lên thông qua hồn đạo khí khuếch âm: "Băng, ta chính là chúa tể." Ngay sau đó, An lãnh dạ kêu lên một tiếng đau đớn rồi phun ra một ngụm máu tươi ngã nhào xuống đất, hai mắt uể oải thất thần. Trước khi nàng hôn mê, hai con ngươi lại hiện ra bóng hình lạnh lùng của Hoắc Vũ Hạo. Đến đây thì cũng hết tập 36 Đấu La Đại Lục 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.